Chào mọi người nhé. Hôm nay có con Mitsubishi này, hút ở Mitsubishi nhé. Con này đi chạy điện 220 này. Thấy khách báo là chạy cả đêm nhưng mà không thấy chút nước nào nhé. Nên mình bật lên là nó vẫn nhớ cái chức năng chạy đấy. Để chạy nhưng mà không có hiện tượng là hút ẩm xảy ra nhé. Không có nước, kể cả đêm không có nước các bạn ạ. Quạt các thứ chạy rất bình thường nhé. Mình đã thử bật chế độ sấy rồi. Sấy hay là hút thì cũng đều không có hiện tượng đóng block nhé. Mình đã bật chế độ sấy này, chế độ sấy hay là những cái chế độ khác nhé. Chỉnh độ ẩm hút xuống còn 50% thì cũng không có hiện tượng gì xảy ra nhé. Con này thì mình sẽ tháo ra, mình sẽ kiểm tra nhé. Những cái nguyên nhân mà dẫn đến cái hút ẩm nó không chạy ấy thì có những nguyên nhân sau nhé. Thứ nhất là cảm biến này, cảm biến nó độ ẩm nhé, độ ẩm không còn chuẩn nhé, thì nó sẽ hiểu là máy độ ẩm trong không khí nó đang là thấp quá, nên là máy nó ngừng chạy. Cái vi xử lý nó không hiểu là cái độ ẩm thấp quá, nên là nó không đóng block nhé. Không đóng block thì chắc chắn là nó không có nước rồi. Thứ hai là cảm biến dàn lạnh, nó không nhận biết được cái dàn của mình nó đang như nào nhá, không quá nóng hoặc là quá lạnh nhá. Nói chung là có một cảm biến độ ẩm này, cảm biến dàn này. Nguyên nhân thứ ba là mạch nó đang lỗi cái phần cái lệnh đóng cho block nhá. Hai nguyên nhân ở kể trên đã ok thì nó có thể lỗi mạch nhá. Nếu mà phần mạch ok thì sẽ là cái phần về phần block nhá. Block nó không chạy do tụ khởi động của nó có vấn đề nhá. Tụ khởi động có vấn đề nên nó không khởi động được block nhá. Điều thứ tư là ngay bản thân cái block có vấn đề nên là cấp điện nó cũng không chạy. Thứ năm có thể là nó bị lỗi tắc mic nhá, là chạy nó ngắt nhá, nhưng cái này hiện tượng không có hiện tượng đóng block một chút nào. Không đóng block một chút nào thì ví dụ như phần mạch ok rồi, phần mạch đã ok nhá, phần mạch đã ok thì không đóng block thì nguyên nhân có thể là do tụ khởi động, thế nó đã khô quá nhá, dẫn đến nó không khởi động được block nhá. Khi tụ không khởi động này nó không nhúc nhích, nó cũng không đóng một chút nào. Và một nguyên nhân nữa nó đến từ ga nhé các bạn nhé. Máy đã bị thủng dàn hết ga, nhưng mà cái nguyên nhân thủng dàn hết ga thì cái này block chưa chạy, nên là nguyên nhân hết ga là có thể là không không tính tới nhá. Con này mình sẽ tháo ra nhé, tháo ra mình xem nó thực tế nó đang bị làm sao. Đây. Đấy, báo học nước là vẫn là ok nhá. Cái này mình phải tháo xem thực tế xem là bên trong đang lỗi cái gì nhá. Mít này, MJE 152AKH này.
Cái này mình kiểm tra thì đã có hai ốc, đã bị tháo hai ốc nhá. Chưa biết là đã có sửa chữa gì chưa. Mình sẽ check những cái đơn giản trước nhá. Những cái nguyên nhân nào mình có thể check được trước, đơn giản nhất thì mình sẽ check trước nha các bạn nhé. Con này chắc là khách đã tháo ra này. Tháo ra kiểm tra xem có đứt dây nguồn không này. Đã lỗi này. Con này cũng khả năng cũng hàng bãi đã xử lý rồi. Nên mình thấy như này là kiểm tra dây rồi này. Và bên này các bạn nhìn này, những ốc này, bắt ốc còn mập phi cả lên trên này, hai bên này. Mình sẽ kiểm tra những cái đơn giản trước nhé. Những cái đơn giản này các bạn có thể kiểm tra trước. Còn những cái phức tạp như mạch miếc thì các bạn không chuyên thì tốt nhất là không sờ vào nha. Những cái nào đơn giản thì mình sờ kiểm tra trước. Như là kiểm tra tụ block này. Mình sẽ xem tụ block ở đâu nha. Thì mình sẽ check của nó nha, xem nó đang ở đâu này. Đây trực quan mình nhìn thấy này, con cảm biến dàn này. Đấy, các bạn nhìn thấy cảm biến dàn nào. Cảm biến dàn này, một con này, dây xanh này. Đây này, đây cảm biến dàn đây nhá. Còn đấy mình sẽ check sau nha. Đây là từ block ra này. Block có 3 dây này. 3 dây đỏ này, trắng này. Và cái màu xám này. Đây đỏ trắng màu xám này, 3 dây này. Vậy tụ của nó nhá. Đây xem mình check này. Tụ của nó có 2 dây thôi. 2 dây thì đây này có khả năng dây nguồn này. Này lâu. Đúng rồi, lâu. Mà lâu màu xanh này, dẫn nguồn 220 vào đây này các bạn này. Đây. Cấp nguồn 220 này. Đây đây có 2 4 5 giây này. Đây 1 2 3 4 5 giây này. Có motor quạt này. Đấy. Vậy tụ ở đâu? Khả năng nó ở trong này nhá các bạn nhá. Mình tháo ra nhá. Tháo ra xem mà. Trước cái tháo mình tháo cái cảm biến này ra này. Đây khả năng là cái này là báo. Cái này là báo học nước nhá. Tí là mình sẽ sò xem nó là cái gì. Bây giờ mình tháo ra cái này ra đã. Muốn tháo cái này hộp này ra thì nó vướng này. Đó, thế mình phải tháo hết sắc này. Cái mùa này hút ẩm hỏng rất nhiều các bạn nhé. Việc gấp mà khách cứ lại còn muốn làm ngay. Một lồm lên nhà nó ướt sũng nó không chịu được các bạn ạ. Nhiều nhiều bác không có điều hòa. Không có điều hòa lắp vào phòng khách nên là nó rất là ướt. Mình đang xử lý con này là khách cũng mang đến này. Đây các bạn nhìn này. Áo ra phát là mình nhìn thấy con tụ luôn này. Tụ là 10 UF này. Đây nó cắm đây này. Trước khi mình check cái tụ này nhá, các bạn xả đi nhá.
nhiều trường hợp cái block nó bị chết nhá, là cấp vào là nó không chạy block, là tụ nó lạp điện đấy nhá. Mình mà cặp đồng hồ vào là mình đo là chết toi đồng hồ nhé các bạn nhá. Các bạn nào không tin thì thử cấp cấp điện và tụ cắm vào 220 rồi thử nó đo đồng hồ xem. Sau đến lúc chết đồng hồ thì lại mới ngộ ra được cái kinh nghiệm nha các bạn nhá. Đây mình xả này. Xả thực ra mình lấy cái bóng nhá. Cái bóng nó sẽ đỡ nguy hiểm hơn. Bóng có tải 220 ấy, bóng điện này. Đấy, mình xả cho nó an toàn. Riêng tụ đo mà các bạn cứ xả đi. Đến lúc mà mình hỏng đồng hồ rồi mình mới lại cởi trừ. Đó. Để chế độ kiểm tra tụ nha. Đo tụ này. Mười mi này. Vậy là tụ ok nha các bạn nhé. Vậy tụ đã ok nhá. Tụ ok thì mình quay ra mình kiểm tra cái cảm biến dàn nhá. Mình nhìn thấy nó luôn thì mình sẽ kiểm tra luôn. Những cái nào mà mình nhìn thấy xử lý được luôn. Không lên đâm đầu vào kiểm tra mạch vội. Mạch có thể nó cũng bị lỗi nhá. Nhưng mà mình xử lý những cái kiểm tra những cái đơn giản nhất. Cứ đơn giản mà mình xử lý thôi. Đây. Giò này. Cảm biến đầu giò màu xanh này ra đây này. Đây nha. Để 200k đi. Check cắm xem là được bao nhiêu nhá. Cái này mình một tay mình quay, một tay mình xử lý nên là nó cũng hơi khó khăn. Kẹp lên cái trục 11k các bạn này. 11k thì theo kinh nghiệm của mình là ok đấy. Tầm 21 20 độ C thì con này nó có giá trị là 10k. Vậy ok nhá. Đây mình xem là cái cảm biến ẩm nó đang ở đâu nhá. Đây là cái phần công tắc này. Công tắc này nó sẽ báo cho mình đã đóng hộc nước vào nhá. Nó giống như là công tắc cửa máy giặt ấy. Thì mình đã đóng và mình kiểm tra rồi. Mà thực tế là khi mình đã rút cái hộc nước này ra là máy đã ngắt rồi. Nên là nó đã ok nhá. Cái này 4 giây này. Mình cũng chưa biết là cái gì. Thấy nó dẫn vào đây này. Mình sẽ check nhá. Check xem nó là cái gì. Đây nó có cái lẫy ở đây này. Mình cậy lẫy lên này. Đây là cảm biến ẩm các bạn. Cái này thấy chảy nước này. Đây mình để xuống để mình zoom cho các bạn xem này. Đấy. Nó của rồi dao sắc không còn được chui. Khả năng cái này nó ướt quá nó bị cảm biến này, ẩm này. Cái này cái TH này trước đây là thợ đã xử lý và không để giá trị cảm biến mà thay bằng một con trở bằng giá trị đấy. Chắc này con này chắc là 40 mấy k thì đấy. Đây này, đấy khả năng cái con hút ẩm con này đang bị đây cảm biến ẩm đấy nhá. Đây mình sẽ xử lý nhá. Xử lý cái cảm biến này để vệ sinh nó đã, xem nó còn dùng được không đã. Rồi mình sẽ thay nhá. Chờ một hồi này các bạn này. Chạy nó vẫn thế nhá. Vậy khả năng là mình sẽ thay cảm biến.
Mình để 15 phút này vẫn không ăn thua nha các bạn nhé. Bật cái chế độ tăng tốc lên này, chỉ tăng tốc quạt này 27W này, vẫn không xì nhề nhá. Khả năng mình sẽ thay cái cảm biến ẩm đi nhá, thay con cảm biến ẩm này đi, khả năng nó đã bị lỗi nhá. Đây mình đã thay xem hạt cảm biến mới nhá. Cắm vào xem là nó có chạy không. Cái con Mitsubishi điện 2.2, những cái con đời mới hoặc những con nội địa đời mới này nhá, mình thấy nó hay bị chết block lắm nhá. Không hiểu tại sao những cái dòng máy bãi cũ nhá chạy rất là bền. Chân voi, những cái con chân voi đời sau này mình thấy nhiều hay bị lỗi hơn trước cái đời trước nhá. Này, cấp vào nguồn này. Chật chạy mắc luôn, công suất luôn này. Không biết là nó lên không. Đây mình sẽ bật nguồn luôn này. Mình cắm vào cái chân của quạt này xem, cái block này xem nó có đóng block không. Đây thấy nó lên 54V rồi này. Chưa thấy có hiện tượng đóng nước gì nha các bạn nhé. Mạch thì mình cũng chưa check kiểm tra đâu. Khả năng mình check nó lần này là mình không được, mình sẽ kiểm tra, tháo ra cái mạch kiểm tra trước nhé các bạn nhé. Đây là mình đang hướng dẫn theo cái cách mà mình là một người chưa biết gì, mình sẽ check những cái đơn giản trước nhé. Những cái nào bên ngoài, những cái đơn giản như là kiểm tra được tụ này, kiểm tra được cảm biến này, kiểm tra được cảm biến dàn nhé. Để mình những cái đơn giản mình xử lý nhá. Đây mình đo xem điện áp và cảm biến dàn này. 1,25 này. Đo xem cái cảm biến ẩm này. Ẩm đây là chân trắng và hai chân trắng này. Hai chân trắng này. Mình vừa đo cái chân cảm biến này chân cảm biến này là 0V nhé. Để mình tháo mạch ra xem này. Từ lấy giờ mình thấy không thấy block đóng nhé. Tháo ra mình check qua là xem cánh vẫy này. Cánh vẫy này mình có thể quá trình test mình không cần vẫy này đâu nhá. Thì cắm cảm biến dàn với cảm biến độ ẩm. Xem nó có chạm chập gì không. Một tay nhiều khi nó hơi khó thao tác các bạn ạ. Đây phần mạch mình đã tháo ra này, và mình check cái chỗ này nó bị oxy hóa một chút nhá, nhưng mà đo thì vẫn thông ok nhá, không có dẫn trước rồi nhá. Cảm biến dàn nó ok nhá. Cảm biến ẩm thì cũng đã thay mới rồi, có mỗi con trở này với con cảm biến nhiệt độ, cảm biến độ ẩm này thôi, nên là đó coi như nó đã ok nhá. Thì mình đã hàn dây ra cái rơ le này,
dơ le này để cấp cho block này. Mình sẽ check xem cái nguồn 12V đã đóng cho dơ le chưa nhá. Bật nguồn này. Đấy, máy chạy luôn đấy. Các bạn nhìn này. Mình nhìn xem đồng hồ này đã được đóng block chưa nhá. Nếu cái nguồn 12V này cấp cho block này mà chưa cấp thì có hai nguyên nhân. Nguyên nhân là cái phần cảm biến dàn và cảm biến độ ẩm vẫn chưa ok, điều kiện để đóng block vẫn chưa ok nhá. Còn nguyên nhân nữa là nguồn 12V cấp cho đóng cho dơ le này đang có vấn đề. Đây mình đã cặp vào hai cái kẹp đồng hồ này, mình xem nó có đóng không nhá. Đây các bạn nhìn này, sau một hồi chờ đợi thì nó đã đóng nhá. Nó đã đóng, nó đã cấp nguồn này 11,4V này cho dơ le này, để dơ le đóng này. Đó, thế là nguồn đã cấp là có được điều kiện là đã ok nhá. Mình kết luận được cái phần cảm biến này, dàn và cảm biến độ ẩm đã ok nhá, thì nó mới cấp nguồn cho dơ le hoạt động này. Bây giờ mình phải check xem là dơ le đấy nó có ok không. Dơ le nó ok thì mình sẽ tiến hành kiểm tra phần block nhé. Đấy là kiểm tra rất theo quy trình đấy. Còn khi mình có kinh nghiệm rồi thì mình sẽ kiểm tra những cái phần nào trước thì các bạn sẽ tự biết nhé. Mình sẽ check cái dơ le nhé, dơ le đóng nguồn cấp cho block nhé. Đây này. Đây là nguồn đang cấp này, mình sẽ tạm thời mình rút cái này ra này. Đấy, block mà đang chạy rồi này. Cái này thì mình sẽ để tạm ra đây này, để cho nó không nó chạm vào nhau nhé. Vậy nó đã cấp điện cho block đấy. Mình các bạn muốn kiểm tra cái này thì các bạn phải xem là cái dơ le này nó cấp vào cái chân nào của block nhá, để mình kiểm tra nhé. Đây là sau khi mình đã vỡ ra nhá. Đây này, hai cái chân hàn này, mình zoom ra gần cho các bạn xem nhé. Hai cái chân mình hàn vào đây nhá, là hai cái chân đã cấp nguồn 12V này. Mình đo lại cho mọi người xem nhé. Đấy. Và dơ le nó sẽ đóng làm nó cấp hai cái chân này, và bạn nhìn biểu tượng công tắc này, nó sẽ cấp điện, nó sẽ dẫn vào nhau nhé. Dẫn vào nhau thì nó sẽ cấp điện từ chân bên này sang chân bên này, vào chân này. Mình đã dò cái chân này, chân trung này, mình sẽ đo 220 sang bên này, điện là AC nhé các bạn nhé. Lốc có chạy điện AC nhé. Đây mình sẽ đo này, xem nó đã cấp vào chưa, xem dơ le đóng vào chưa nhá. Đây các bạn nhìn đấy, đồng hồ đã 238V này. Đo cuộn bên này nhá. Đấy, 239V này. Mình đo lại nhá, chân này là chân trung với nhá. Chân trung này mình đo vào đây 237 này. 237 này. Đấy. Vậy là cái chân này dơ le này đã đóng cấp vào chân này rồi, nên là nó có điện áp 237V. Vậy là sau cái phần block này, block đang có vấn đề nhá.
Hai cái chân này, chân các bạn nhìn thấy P4 này, hai chân này là chân tụ nhá. Đấy, khi khi block không chạy nhá, thì tại sao mình phải bảo các bạn là phải xả tụ đi ấy. Block không chạy là cái tụ này nó có thể nó còn dư điện nhá, nó không xả là mình đo đồng hồ là chết toi đồng hồ đấy. Đây mình vẫn để điện áp 220 là mình sẽ đo tụ, đo mức điện áp này thì không không sợ nó phóng chết. Đo là không không thấy còn này. Các bạn muốn test cách đơn giản thì mình có thể thay cái block này. Đây mình rút cái chân tụ này ra nhá, rút chân tụ này ra, mình nối hai cái chân này với một cái bóng điện 220 này. Nếu mà sáng nhé thì là cái dơ le này đã hoạt động nhá. Còn hay đơn giản các bạn cấp 12V vào đây, các bạn check được cái dơ le này đóng hay không nhá. Còn theo mình đo như này là dơ le này đã hoạt động nhá các bạn nhé. Đây mình đã hàn một cái đèn led vào cái chân trung nhá, chân trung của cái block này. Tại sao mình biết là chân trung nhá? Các bạn dò trên mạch này, chân chân trung là cái chân mà nó sẽ cấp điện 220 luôn nhá. Một chân AC đầu vào này, các bạn nhìn này, AC này là chân này chung với một chân của chân vào cấp vào block này. Đó. Còn hai chân còn lại sẽ là hai chân của cuộn dây. Một cái chân này là P4 là chân tụ nhá. Lấy chân tụ này mình đã tháo rắc tụ ra này. Đấy sẽ là vào hai chân cuộn dây, cuộn đè đấy để khởi động nhá. Khởi động cho block nhá. Block thực chất của nó chỉ là một cái động cơ thôi nhá. Mình hiểu đơn giản nó như thế. Động cơ nó có 3 cuộn dây, thì nó có 3 sợi dây, nó đấu có chiều nhất định rồi nên là nó sẽ có 3 sợi dây nhá. Bình thường động cơ sẽ là 4 sợi dây. 4 sợi dây các bạn hình dung là nó sẽ có sợi dây đấu là 1, 2, 3 và 4. Và cái chân này đang là đấu chân 3 và 4, chung là 1. Nó là gọi là chân chung đấy các bạn ạ. Đây mình sẽ cấp điện nhé. Mình tháo tụ này này. Tháo chân cấp vào block ra nhá. Các bạn sẽ nhìn nhá. Khi nó đóng block nhá thì đèn này sẽ sáng nha các bạn nhé. Này mình sẽ cấp điện này. Cấp điện này, chạy này. Các bạn nhìn nhé. Khi nó đóng block là sẽ cái đèn led này nó sẽ sáng nhé. Đây mình đo xem có 12V chưa. Khi nào có 12V nhá thì đèn led nó sẽ sáng này. Mình chờ một lúc để nó kiểm tra hết cái điều kiện cảm biến độ ẩm, cảm biến dàn thì nó mới sẽ đóng nhé các bạn nhé. Đây các bạn nhìn này, đã đóng block nhá. Block là cái đèn led này đã sáng này. Các bạn nhìn mình sẽ đo các bạn nguồn cấp này. Đây nguồn cấp này. Đấy, nguồn cấp cho dơ le đã 11,4 là đủ đóng cho dơ le này nhá. Đấy, đây là cái này block mình sẽ thử bằng con led đây, mình thử cho mọi người xem thôi. Cái này mình sẽ led này mình sẽ giả lập như một con motor nhá, có tải nhá. Con led này mình sẽ đấu qua một con chở 200k này. Đấy. Các bạn nhìn này, đấy, nó sáng này. Đấy, khi đóng block nó sẽ sáng đấy. Khi điện áp nó cấp cho cái dơ le này đủ điều kiện là sẽ đóng nhá. Đây mình sẽ rút cái cảm biến cho các bạn xem nhá. Đang chạy nó sẽ lỗi cảm biến này. Này nó hơi chắc các bạn.
Đấy, rút cái là nó không điều kiện, nó ngắt luôn này, ngắt cả quạt luôn nhá. Này mình sẽ tắt đi cắm lại các bạn xem nhá. Cắm lại này, bật nguồn này. Đấy, khi đó nó sẽ không đóng block, là nó sẽ không sáng cái đèn led này nhá. Vậy là mình sẽ quyết luận được là phía sau cái dơ le này tức là block hoặc là tụ đã có vấn đề. Tụ thì ban đầu thì mình đã đo cho mọi người xem đấy, nó vẫn còn 10 mi nhá, nên là không chết được nhá. Để mình đo lại. Đấy, 9,98 đấy, microfarad đấy. Ok nhá. Vậy khi đó mình sẽ đo cái block này nhá. Cái này các bạn có thể dùng đo đồng hồ kim. Đây mình có đồng hồ số, mình đo luôn các bạn nhé. Mình sẽ để thang đo 2K đi. Thực ra mỗi cuộn dây quấn cho động cơ thì nó không bao giờ đến 2K đâu. Mình nắp vào đây mình xem này. Chân trung này. Chân trung là chân trắng nhá. Chân trắng này. Mình sẽ đo với các chân còn lại này. Nó phải có lội trở nhá. Không lên này. Không thấy lên nhá. Không thấy lên gì này. Đo hai cái cuộn còn lại, hai cuộn dây đấy, lên đúng một dây thôi. Hai sợi dây này tại sao nó lên thì các bạn có biết là tại sao nó lên không ạ? Nó chỉ cần ba cái cuộn ở bên trong nhé. Bạn hình dung là motor nó có, để mình vẽ cho mọi người dễ hình dung nhé. Đây mình đã vẽ cho mọi người dễ hình dung nhé. Đây là dây trắng này, dây trung này, dây đỏ này và dây xám này. Hai cuộn đỏ và xám nó sẽ mắc bằng cái tụ 10 mi này. Đấy, tụ khởi động nhá. Vì mình sẽ đo cái cuộn dây trắng với dây đỏ, dây trắng với xám mà nó không lên nhá. Dây đỏ với dây xám mình đo lên tại vì nó chung với đây, sơ đồ nó nhá. Sơ đồ mình vẽ tạm thôi. Cái dây trắng này mình phải đo nó thông với dây đỏ trắng và đo với dây xám. Nó sẽ cấp điện AC vào đây này. Chân dây trắng này, cấp điện AC vào chân dây xám này. Đấy, mình đo dây trắng với dây đỏ và dây trắng với dây xám thì nó không lên nhé. Là dây trắng với dây xám này, mình đo này, không lên dây nào nhá. Vậy cái phần sau này, phần block nó đang có vấn đề nhá. Tụ thì mình đã check rồi. Mình sẽ check kiểm tra xem nhá. Thì mình cũng không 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 chuyên về cái này block điều hòa đâu, nó điều hòa hay về phần này đâu. Mình chỉ biết về phần motor thôi, motor mà mình suy luận ra thôi. Mình tháo block ra nhá, xem là nó có dơ le nhiệt hay là có gì không, mình xem có xử lý được không nhá. Sau khi mình check nhá các bạn nhá, check thì mình dò đến chân block này. Đây, chân block này mình đã thấy cái chỗ của nó có vấn đề nha các bạn nhá. Hơi tối này. Đây các bạn nhìn này, đây nó có một con dơ le này, dơ le nó han này.
Đây mình sẽ tìm cách mình tháo cái dàn block này ra để các bạn nhìn cho nó dễ nhé. Mình đã tháo ra, các bạn nhìn này. Đây nó hỏng một cái giơ le nhiệt ở đây này. Đấy. Nên là nó sẽ không cấp được vào cái chân block này. Đấy, 3 chân này. Chân xám này. Chân xám với chân xám và chân đỏ nó đi thẳng đấy. Nên là mình đo là nó vẫn có lỗi trở là 40 ohm đấy. Hình như là 40 ohm này phải. Mình đo lại cho mọi người xem nhé. Cái này thì thực chất nó chỉ là như cái motor đấy các bạn ạ. Block hay là gì đó. Là cái tên gọi này. Đỏ này. Xám này. Đấy, 40 ohm này. Đây cái này mình sẽ đấu vào cái chân này nhá. Mình cắm cho mọi người xem nhá. Đây mình lấy cái kẹp này luôn, mình kẹp vào cái chân block luôn. Đó. Kẹp vào mình kẹp vào cái chân này luôn. Để mình đo này. Xem nó có lên không nhá. Đây là bị oxy hóa đấy. Này, các bạn nhìn này. Oxy hóa này. Một cái đèn này các bạn nhìn cho nó dễ này. Đấy. Oxy hóa nó bị cháy này. Cháy đen xì luôn này. Đây mình xem này, cho nó là cái gì này. Đây này chỉ là cái giơ le nhiệt thôi. MRA 99520. Xem là có thông số gì không này. X3AB. Mình nhìn kỹ xem nó có giá trị gì nhá. Mình nhìn thì nó cũng không có cái thông số nào khác cả. Này mình đã kẹp vào mình đo này. Thì khả năng bây giờ là cắm vào block là nó chạy luôn đấy. Chân trắng hay chân trục này. Đấy, 17 ohm này. Hai mươi lăm ohm này. Đấy. Dây giữa là dây chạy này. Còn dây đỏ là dây đề đấy. Thì nó lội trở lớn hơn nhá. Con này mình tìm cái cụm này mình thay là ok nhá. May là con này không chết block nha các bạn nhé. Còn trường hợp chết block là có nha các bạn nhé. Nên là thợ có tháo block thì nó tùy thợ sẽ báo nhé. Các anh em ở trong ngành mà có như thế này mà mình làm để cho khách hàng xem này cũng xin lỗi nhé các bác nhé. Nếu có động nên chạm đến miếng cơm của bác nhé. Vì cái này là nó hỏng cái phần này thôi, mình sẽ xử lý thay cái phần đấy cho khách thôi. Phần này tất nhiên là mình sẽ lấy công cao hơn rồi. Vì công sức chất xám của mình này. Còn thay block thì nó rất là nhiều tiền. Cái này mình sẽ kiếm cái này và mình thay và mình sẽ test cho mọi người xem nhé. Còn bây giờ thì hiện tại là mình chưa có cái này. Mình vừa tra cái thông tin của con này. Đó là con Techmic nha các bạn nhé. Thực chất bản chất nó cũng giống như là một con giơ le nhiệt để bảo vệ motor nhé. Nên là mình cứ hiểu đơn giản, nó như là giống một cái block này, nó là một cái động cơ. Và động cơ thì thường nó sẽ khi quấn nó nhà nào sản xuất nào mà có chất lượng nhé, họ sẽ đấu giơ le nhiệt để bảo vệ cái motor này cho nó chống quá nhiệt quá áp nhé. Thì cái Techmic này cũng tương tự. Trong tủ lạnh
thì nó sẽ có dạng dẹt nhé. Và với những cái dạng máy hút ẩm này thì nó là dạng tròn này. Ở cái phần này nó còn có cái miếng đồng ở đây để nó tiếp xúc với cái block này để nó nhận biết được cái nhiệt độ của block này để nó chạy. Khi nóng quá là nó sẽ ngắt nhé. Đây này, hình ảnh mình vừa tìm được nhé. Đây là phía mặt bên này này. Còn bên này nó các bạn nhìn này. Đấy, dạng mặt bên này này. Cái tiếp xúc bằng đồng ấy để nó nhận biết được nhiệt độ này. Bên này là mặt trái của nó này. Thì mình sẽ dựa vào cái thông số của con lock này nhá. Con block này. Block này đây là mình nhìn đây là chỉ số là 1 HP này. Thì mình sẽ mua cái Techmic này phù hợp nhá. Với động cơ 1 HP là 750W. 750W nha các bạn nhé. Theo cái kinh nghiệm mà sửa điện cơ của mình ấy, là cứ 1 HP là 0,75 kW là 750W ấy. Thì mình mua cái con Techmic này sẽ với cái giá trị phù hợp với con này nhá. Nếu không có 1 HP thì mình mua 1,5 nhá. 1,5 nó sẽ cao hơn một chút. Nó sẽ bảo vệ nó không tốt bằng cái Techmic chuẩn của con 1 HP nhá. Cái này sau khi mình mai mình ra cái quán vật tư điện lạnh là mình sẽ mua về mình thay. Rồi mình sẽ quay tiếp cho mọi người xem nhé. Con này mình thay vào thì khả năng là nó sẽ chạy ok luôn. Tại vì mình đã dò ra cái nguyên nhân của nó là hỏng cái này rồi. Còn khi để mình lắp vào xem mình test thực tế là xem nó còn cái lỗi gì không nhá. Còn nếu mà mình mà bệnh theo cái kinh nghiệm mà một người sửa chữa thợ, mình có kinh nghiệm thì mình sẽ kiểm tra nó sẽ đến cái này rất là nhanh nha các bạn nhé. Mình quay video này để cho các bạn biết một cái quy trình kiểm tra một cái máy hút ẩm. Nó bước đầu nó bắt từ cái bắt bệnh. Mình nghe tiếng máy, mình bật máy lên, mình nghe xem là block nó có nghe tiếng rơ le đóng không, có tiếng block chạy, block nó đã chạy chưa, đã ăn dòng chưa. Mình nhìn vào cái đồng hồ đồng hồ dòng ấy, đồng hồ dòng hay là nếu bạn nào không có cái đồng hồ kẹp dòng nhá, thì các bạn có cái đồng hồ này mình sẽ dựa vào cái công suất nó ăn này công suất. Như video trước mình sửa cái con hút ẩm sáp nhá, nó có thỉnh thoảng nó cắn dòng nhá, thì là cái tụ này nó khô này, hôm trước này khô này, mà con này thì chưa có hiện tượng block chạy nhá. Nếu mình suy luận một chút nhá các bạn, suy luận thì bạn sẽ đặt được ra cái nguyên nhân, mình sẽ phán đoán ra cái nguyên nhân như mình đã phân tích đấy. Phân tích là cái dàn này đã đủ nhiệt độ để cho nó chạy chưa, độ ẩm nó thích hợp cho nó đóng block chưa, điều kiện thích hợp nó đóng rồi thì những cái nào hỏng cái nào không hỏng nó mình làm. Kể cả mình không làm cái chuyên cái phần điện lạnh này nhá, mình làm cả điện cơ. Mình trước đây mình làm điện cơ rất nhiều nên là mình quấn motor là mình biết hoạt động. Thực chất bản chất của cái này nó cũng chỉ là một cái motor thôi nha các bạn nhá. Motor này 3 giây, nó không phải là inverter. Thì bản chất nó cũng chỉ là cuộn dây thôi. Cuộn dây động cơ, nó là một động cơ. Nhưng động cơ này nó sẽ hoạt động nó như một cái máy nén khí, nó bơm khí, còn đây là bơm ga nha các bạn nhá. Đấy. Nên là các bạn muốn học sửa chữa thì các bạn phải học hỏi mỗi thứ một chút nhé. Mình cũng học hỏi mỗi người một chút thôi. Các bạn biết cái gì có thể comment chia sẻ với mình nhé, để mình học hỏi, mình cải thiện cái khả năng sửa chữa của mình. Mình cũng phải học từng ngày mà, phải
tham khảo rất nhiều. ừ, nói chung là mình sửa chữa là mình phải học hỏi các bạn nhé, không ngừng học hỏi. Cái gì không biết là mình phải hỏi, không biết là mình phải tìm hiểu. Như cái này mình không quen thì mình tra cái hình ảnh, kiếm hình ảnh của nó, mình biết nó là con gì, nhiệm vụ nó làm việc như thế nào, và mình phải thay con như nào để nó ok nhá, chứ không phải cứ là thay bừa nhá. Còn nếu mà mình không có kinh nghiệm thì mình lại đấu tắt cái này mà mình cắm vào đây thôi, thì mô hình chung chạy khi có vấn đề thì nó sẽ hỏng cái này và rất là nguy hiểm nhá. Cái này nó chạy nóng quá mà không ngắt nhá. Không ngắt thì nó cứ chạy là nó sẽ bơm bơm ga chạy liên tục, thì nó có thể là gây lổ nhá. Nếu mà loại ga nó gây lổ, gây cháy thì nó sẽ rất là nguy hiểm. Nên là các của rồi không biết thì dựa cột mà nghe, mà không biết thì mình phải tìm hiểu, chứ không thể làm liều được. Người ta bảo ngu dốt cộng với nhiệt tình là thành phá hoại. Nên là mình cái gì mình chưa chắc thì mình phải tìm hiểu, thì, tìm xem nó là cần những cái gì, phải học hỏi dần. Mình cũng vậy thôi, nên là có cái gì mà thiếu sót thì anh em điện lạnh qua thì có thể góp ý cho mình nhá, để mình nâng cao cái trình độ sửa chữa của mình lên nhá. Còn đây mình sẽ mua và thay thế để sẽ quay tiếp cho mọi người nhé. Còn nếu để bắt bệnh thì mình đủ khả năng để bắt ra cái này rất là nhanh rồi. Mình quay cho mọi người để có cái quy trình để mình sửa làm sao cho nó hợp lý nhé. Đã có Zole Technic nhá. Cái chân nó hàn vào là chân lốc thì nó hơi khác nhau một chút nhá. Chân này thì nó ở bên ngoài. Đây chân này thì mình hàn chân này thì mình hàn vào đây, còn đây nó như rắc này. Đây mình sẽ hàn vào đây nhá. Sau khi lắp vào này, các bạn nhớ lắp cái phanh này vào nhé. Cái phanh này nó sẽ giúp cho cái cái rơ tắc mic của mình nó giữ cố định, nó không bị văng ra ngoài nhé. Nó sẽ tiếp xúc với cái lốc này, nhận biết được cái nhiệt độ chuẩn hơn nhé. Mình đã lắp xong cái Zole Technic nhá, và đã vừa mới bật lên này, đang chạy để chờ một chút cho lock nó đóng nhé. Khả năng lần này sẽ ok nha các bạn nhé. Đây mình đã thử thay cái cảm biến cũ vào rồi nhưng mà không ăn thua nhá. Nó đã bị lỗi nhá. Đấy, do ẩm đấy, nó chết cả cảm biến lẫn relay Technic nhá. Relay đã đóng nhá. Các bạn nhìn này, công suất này, công suất 317 320W này. Đó, khi đó là relay đã đóng, block đã chạy nha. Mình chỉ chờ dàn nó đọng nước và dàn nó ngưng tụ nước là test chảo khách là ok nha các bạn nhé. Sau khi mình lắp Zole Technic mình đã test này nhé. Lốc đã đóng này, 350W này. Dàn đã có nước nhưng có hiện tượng là bị đóng băng này. Trên này thì nước bình thường này các bạn này. Đấy. Trên này thì nước bình thường này. Phần dưới là đang bị đóng tuyết này này. Mà phần trên này không có một chút nước nào. Mình đang nghi ngờ là con lốc này nó đang có vấn đề. Mình đã kiểm tra tụ rồi, tụ nó ok. Đây các bạn nhìn nó đóng tuyết này.
Chỗ này có nước này. Bình thường thì mình sẽ đoán là phần ga đang ít ga nên là nó kém, nó sẽ không luân chuyển được trong dàn, sinh ra bị đóng tuyết. Nhưng con này nó bị hỏng dơ le tắc mic này, và mình sờ thấy cái block này khá là nóng nhá, và mình bắn nhiệt độ thực tế các bạn nhìn này, đấy 106 độ này, đấy nên là thực tế con này nó đang chạy thực tế có khi là 110 độ các bạn ạ. Bảo sao cái Zolen Techmic của nó bị dùng lâu nó bị cháy nhá, nên là nguyên nhân là block này đang có vấn đề rồi. Này các bạn nhìn này, 107 độ thì thực tế cái này bắn nó sẽ sai số, nó bao giờ thấp hơn khoảng 110 độ hơn hoặc hơn đấy. Đấy nên là con này hỏng khá là nặng nha các bạn nhé. Bơm ga lại rồi đấy, mấy chân voi đấy, mấy chân voi đời cao đấy. Vậy mình xin kết thúc video xử lý con hút ẩm mấy chân voi điện 220 ở đây nhá. Cảm ơn các bạn đã xem nhé. Nếu thấy hữu ích hãy cho mình một like và đăng ký kênh, comment để video mình được đề xuất tới nhiều người hơn nhé. Cảm ơn mọi người đã xem nhé.